Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, với nỗ lực không ngừng nghỉ và niềm tin mãnh liệt vào bản thân, Long Hạo Thần đã chính thức trở thành chủ nhân của kỳ tích chi kiếm sau hơn 6.000 năm vô chủ. Sáng sớm hôm sau, Sáu Khoa gõ cửa phòng Long Hạo Thần. Lần nữa thấy lão sư, Long Hạo Thần giật nảy mình bởi vì hắn kinh ngạc phát hiện trên mặt lão sư luôn khí sắc âm u này đã hoàn toàn biến mất. Giờ đây, đem đến cảm giác phấn chấn sáng sủa, dường như trong mấy ngày ngắn ngủi đã trẻ lại hơn chục tuổi. Dạo Hoa cười, đường nét trên mặt không căng cứng như trước nữa. Lúc này, ông chủ động mở miệng, ta đột phá, rốt cuộc ta đột phá 3.000 linh lực. Lúc trước, ta tự thôi miên mình rằng thiên phú không có gì trọng yếu. Nhưng mấy ngày nay, lần đầu tiên ta cảm nhận được tầm quan trọng của thiên phú khi tu luyện. Nhiều năm tích góp, rốt cuộc có cơ hội bùng phát. Hạo Thần, cảm ơn ngươi. Long Hạo Thần nhất thời xấu hổ. Lão sư, đây là việc đệ tử nên làm, có thể giúp lão sư là tốt rồi. Dạo Hoa mỉm cười nói, tốt lắm, rất thầy trò chúng ta không cần khách sáo. Lão sư sẽ ở lại Thánh Thành đi theo sư tổ tu luyện, người cũng nên gia nhập Sama đoàn để lấy kinh nghiệm. Nói xong những lời này, Dạo Hoa tặng cho Long Hạo Thần một chiếc nhẫn dùng để lưu trữ đồ vật, sau đó cũng rời đi. Trước khi vòng loại 16 người diễn ra, Liên minh Thánh Điện đều sẽ cho mỗi người một bất ngờ. Khỏi cần phải nói, chính là đem trang bị trợ cấp cho mỗi thành viên. Long Hạo Thần được Hàn Kiếm đích thân lựa chọn cho 3 trang bị, đó là một bộ giáp, một thanh kiếm, một tấm thuẫn. Bộ trang bị này tên là Thánh Linh 6 trang, Thánh Linh thuẫn, Thánh Linh kiếm, riêng lẻ thì là cấp bậc trang bị ma pháp, nhưng ưu điểm ở chỗ 6 trang tổ hợp cùng một chỗ tương đương với trang bị cấp linh ma. Long Hạo Thần vốn tuấn tú, nay mặc áo giáp bạc càng thêm anh tuấn, hắn đứng soi gương mà dường như không nhận ra chính mình. Thánh Linh giáp không quá nặng, phẩm chất so với áo giáp cũ của hắn tốt hơn chút ít. Hơn nữa, có cả mũ giáp, có thể che lại bộ mặt, phòng ngự càng thêm toàn diện. Lý Khinh và một số tuyển thủ khác không được may mắn như Long Hạo Thần, tuy liều mình cung cấp phần thưởng nhưng bọn họ phải tự mình đoạt lấy. Lúc này, nàng có mặt ở một không gian tối đen. Có thể cảm nhận được Lý Hinh trưởng thành không ít, phát giác có điều bất thường đang xảy ra, kiếm quan trên tay Lý Hinh khẽ động, hướng thẳng đến phía mục tiêu công kích. Ở phía Thiết Khách Thánh Điện, với thân phận là luân hồi thánh nữ, Thản Nhi được quyền lựa chọn trang bị cho mình. Tất cả bảo bối trước mặt Thánh Điện đều hai tay dâng lên cho nàng tự quyết. Sau quá trình trao thưởng diễn ra suôn sẻ, vòng loại 16 cường sẽ tiến hành diễn ra ở sân kỵ sĩ. Tất cả đã có mặt đông đủ, một ngày quan trọng như này sao có thể đến trễ. Hàn Kiếm là người chỉ huy vòng đấu loại lần này. Sau khi tuyên bố lý do, giới thiệu đại biểu, ông trong 16 thí sinh bốc thăm đấu loại. Khi nhân viên công tác lần nữa kiểm tra số dự thi xác nhận thân phận, 16 người đứng quay quanh Hàn Kiếm thành một vòng tròn. Lúc này có thêm 5 người lớn tuổi đi đến đứng bên cạnh Hàn Kiếm. 5 người này bao gồm đường chủ hiệp khách đường của Thiết Khách Thánh Điện, quản lý 36 vị hiệp bẩn thiết khách cường đại nhất, Thiết Khách Thánh Điện, phó điện chủ Ảnh Tùy Phong, Ma Pháp Thánh Điện phó điện chủ, Thánh Ma đạo sư, đoàn trưởng Ma đạo đoàn Lâm Thần. Đương nhiên Long Hạo Thần sẽ không biết, ông lão này là ông nội của Lâm Hâm. Ma Pháp Thánh Điện phó điện chủ, Hồng Y giáo chủ, địa chủ Tế Tự Điện, Nhược Thủy, Chiến sĩ Thánh Điện phó điện chủ, đường chủ Cuồng Chiến Đường, cường giả cấp chiến đế, Nhâm Ngã Cuồng. Người cuối cùng là phó điện chủ Linh Hồn Thánh Điện, đường chủ Linh Huyết Đường, triệu hoán sư cấp linh đế Tam Thủy. Tuy có 6 người, nhưng kỳ thật là 5 người tiến hành giám sát, suốt tham do một mình Hàn Kiếm đảm nhận. Quả cầu phát sáng mọi người từng nhiều lần trông thấy lại lần nữa xuất hiện. Sửa thêm màu sắc ánh sáng trên người từ nhạt đến đậm, bắt đầu thi đấu. Tổ thứ nhất ở lại trong sân. Long Hạo Thần là người đầu tiên thi đấu trong vòng loại này, nhưng khi nhìn đến đối thủ của mình thì hắn bỗng thất kinh. Lý Kinh cũng giữ người trong giây lát, không ngờ rằng tỷ đệ của bọn họ lại kém may mắn như vậy. Tiến đến trước mặt đối phương, Lý Kinh nhìn vẻ mặt chưa hết chấn động của Long Hạo Thần mà tươi cười nói: đệ đệ ngốc, làm gì vậy chứ? Có cái gì phải khó xử? Chẳng lẽ nếu tỷ gặp người khác thì có khả năng tiếp tục tiến tới ư? Ta có thể vào 16 cường là nhờ Thản Nhi giúp đỡ. Ta đã rất thỏa mãn rồi, suốt thăm gặp đệ. Kỳ thật, đối với tỷ mà nói là tốt nhất rồi. Cho dù thua, có thể đưa đệ đến nhà bát cường, đây không phải là việc tốt ư? Long Hạo Thần còn định mở miệng thì Lý Kinh đã hướng phía trọng tài, trực tiếp nhận thua. Loại tình huống này, dù là mấy được tuyển chọn Sama đoàn 16 cường trước đây đều khá ít, dù sao có thể đi tới một bước này đã vô cùng gian nan, mỗi tiến lên một bước, chứng tỏ địa vị tại liên minh Sama đoàn càng cao. Cho dù biết thực lực của mình không bằng đối thủ, đa số người sẽ chọn cứng rắn chống lại. Đối với việc Lý Kinh nhận thua, Hàn Kiếm ngồi ở khán đài khá là hài lòng. Ít ra cô không tiêu hao sức lực của Long Hạo Thần, những trận sau y như cũ mỗi ngày tiến hành, nếu ở ngày trước tiêu hao quá nhiều thì sẽ ảnh hưởng đến trận đấu ngày hôm sau. Đến đây thì cũng hết tập 45 Thần ấn vương tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.